Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movies. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong Tam Quốc diễn nghĩa, Triệu Vân và Lữ Bố ai là người mạnh hơn. Cùng sở hữu sức mạnh vô biên và khả năng xuất chúng trên chiến trường, song Triệu Vân và Lữ Bố, ai mới là người mạnh hơn? Trong thời kỳ loạn lạc và có nhiều biến động như thời Tam Quốc, có vô số các anh hùng văn võ song toàn đã xuất hiện. Trong cuộc đua trên con đường chính trị này, ngoài việc sở hữu những quân sư kỳ tài, những ông chủ của các tập đoàn mạnh nhất thời Tam Quốc cũng sở hữu trong tay rất nhiều mãnh tướng. Trong số các mãnh tướng lừng lẫy ngày ấy, Lữ Bố và Triệu Vân chính là hai nhân vật lừng lẫy, từng có nhiều thành tích lớn trên chiến trường. Vậy ai mới là người mạnh hơn? Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movies, hãy nhấn đăng ký và chia sẻ video nhé. 1. Lữ Bố. Theo trong Tam Quốc chí, Lữ Bố tự là Phụng Tiên, là người ở huyện Cửu Nguyên, quận Ngũ Nguyên, Tịnh Châu. Ông là võ tướng nổi tiếng vào cuối thời Đông Hán. Lữ Bố được biết đến là một nhân tài hiếm có, không chỉ sở hữu sức mạnh hơn người, vô cùng khỏe mạnh mà còn giỏi cưỡi ngựa và bắn cung. Ông được người đời mệnh danh là võ tướng mạnh nhất thời Tam Quốc. Người trong dân gian còn có câu, nhân trung Lữ Bố, mã trung xích thố, có nghĩa là người có Lữ Bố, ngựa thì có xích thố. Câu nói này mang ý nghĩa coi Lữ Bố và ngựa xích thố giống như hai cực phẩm hiếm có trên đời. Theo trong Tam Quốc diễn nghĩa, ban đầu Lữ Bố đi theo Đinh Nguyên, thứ sử Tịnh Châu và được Đinh Nguyên nhận làm con nuôi. Tuy nhiên, sau đó chỉ vì Đồng Trác đem ngựa xích thố tặng mà Lữ Bố đã siêu lòng và thẳng tay giết chết Đinh Nguyên. Lữ Bố về sau phụng sự dưới trướng của Đồng Trác và rất được ông ta tin tưởng. Đồng Trác thậm chí còn phong cho Lữ Bố làm trung lang tướng, tước đô đình hầu. Tuy vậy, mối quan hệ thân thiết giữa Đồng Trác và Lữ Bố cũng chẳng kéo dài được bao lâu và nhanh chóng có nhiều vết nứt. Cuối cùng, sau khi nghe lời thuyết phục của Vương Doãn, Lữ Bố cũng đã thẳng tay sát hại Đồng Trác. Sau khi Vương Doãn hy sinh trong trận chiến, Lữ Bố đã chuyển về đầu quân cho Viên Thiệu, tuy nhiên ông cũng suýt chút nữa mất mạng vì bị Viên Thiệu ám toán. Đến năm 194, nhân cơ hội Tào Tháo đem quân đi đánh Từ Châu, Lữ Bố đã bất ngờ dẫn quân tới tấn công đại bản doanh của quân Tào, ở huyện Duyên Châu. Tuy nhiên, cuối cùng Lữ Bố cũng phải chịu thất bại trước cuộc phản công của quân Tào. Kể từ sau thất bại này, Lữ Bố phải sống nương nhờ ở Từ Châu của Lưu Bị. Tuy nhiên, đến năm 196, nhân lúc Lưu Bị đang tấn công Viên Thuật, Lữ Bố đã bất ngờ đánh úp để cướp Từ Châu. Lưu Bị lúc bấy giờ buộc phải dẫn quân về Tiểu Bái. Đến năm 198, Tào Tháo và Lưu Bị đã quyết định hợp thành liên minh đánh Lữ Bố. Kết quả là đại quân đã công phá được thành Hạ Bì và dồn Lữ Bố vào bước đường cùng ở Lầu Bạch Môn. Đến đầu năm 199, phe của Lữ Bố đã hoàn toàn thua cuộc trước vòng vây lớn mạnh từ phía Tào Tháo. Bị dồn vào đường cùng ở Lầu Bạch Môn, Lữ Bố buộc phải nói với các thủ hạ rằng hãy chiếm đầu mình rồi dâng nộp cho Tào Tháo, để lấy thưởng, nhưng không ai nữa ra tay. Kết quả là Lữ Bố bị quân Tào bắt sống và trói đưa đến trước mặt Tào Tháo. Thời điểm đó, Lữ Bố muốn xin đầu hàng nhưng Tào Tháo phân vân nên hỏi lại Lưu Bị. Nhưng Lưu Bị đã cho Tào Tháo lời khuyên nên giết chết Lữ Bố vì đây là kẻ từng vong ân bội nghĩa, năm xưa đã trở mặt giết chết Đinh Nguyên và Đồng Trác. Cả đời sống với danh xưng mãnh tướng dũng mãnh nhưng cuối cùng Lữ Bố lại chịu cái kết bị Tào Tháo đánh bại và mất mạng. 2. Triệu Vân. Triệu Vân tự là Tử Long, người huyện Chính Định, nay thuộc tỉnh Hà Bắc, Trung Quốc. Ông chính là danh tướng vào thời kỳ cuối của nhà Đông Hán và thời Tam Quốc. Triệu Vân chính là công thần khai quốc của nhà Thục Hán. Ông không chỉ có võ nghệ dũng mãnh mà còn sở hữu mưu lược hơn người. Triệu Vân có thể nói là một nho tướng điển hình. Ông là người có văn võ song toàn và được người đời ca ngợi là võ tướng hoàn mỹ nhất Tam Quốc. Lúc đầu Triệu Vân đầu quân cho Công Tôn Toản. Sau khi Công Tôn Toản bị Viên Thiệu tiêu diệt thì Triệu Vân chuyển qua theo Lưu Bị. Trong cuộc đời binh nghiệp của mình, Triệu Vân đã hết lòng phụng sự cho Lưu Bị và nhà Thục Hán. Ông đã lập được vô vàn chiến công vang danh khắp cả Tam Quốc, chẳng hạn như trận Bắc Vọng, trận Trường Bản. Năm 208, tại trận Trường Bản, Triệu Vân một mình lao vào phá tan vòng vây của đội kỵ binh tinh nhuệ của quân Tào, để giải cứu A Đẩu, con trai của Lưu Bị. Sự can đảm và sức mạnh phi thường của Triệu Vân, khi ấy đã để lại ấn tượng sâu đậm đối với Tào Tháo. Chính vì ngưỡng mộ nhân tài hiếm có này mà Tào Tháo đã cho ra lệnh bắt sống, mà không được bắn tên. Cũng nhờ vậy mà trong trận đấu này, Triệu Vân có thể một mình đấu với vạn quân và thành công trong việc giải cứu A Đẩu.
Triệu Vân cũng là người tuyệt đối trung thành với Lưu Bị. Danh tướng này cũng tham gia vào rất nhiều trận chiến, xông pha các trận mạc và lập được nhiều chiến công lớn. Đến năm 229, Triệu Vân qua đời và sau này được Lưu Thiện phong làm Thuận Bình hầu. Tào Tháo đã nói 4 chữ tiết lộ kẻ mạnh nhất. Cả Triệu Vân và Lữ Bố đều là những danh tướng hàng đầu của thời Trung Quốc. Hai người đã tạo nên những chiến công vô cùng lừng lẫy, bất khả chiến bại. Thật là khó nếu đem hai người lên bàn cân so sánh ai là người mạnh hơn. Tuy nhiên, câu hỏi này lại được Tào Tháo trả lời một cách ngắn gọn đến bất ngờ. Lúc sinh thời Tào Tháo từng có nhiều lần chạm trán với cả Lữ Bố và Triệu Vân, do đó ông dĩ nhiên sẽ có những đánh giá đúng đắn về đối thủ. Trong trận chiến chống quân Tây Lương của Tào Tháo, Hứa Trử, một mãnh tướng dưới trướng được Tào Tháo tin tưởng, đã có dịp đọ sức mình với Lữ Bố ở Bộc Dương. Cả hai giao đấu với nhau hơn 20 hiệp nhưng vẫn không thể phân thắng bại. Bấy giờ, Tào Tháo mới lo sợ Hứa Trử bị thương nên đành phái thêm 5 tướng khác đến giúp sức. Sau đó Lữ Bố mới chịu đưa quân rút lui. Khi nhìn thấy Triệu Vân phá bỏ vòng vây ở trận Trường Bản, Tào Tháo đành buột miệng khen ngợi, thật là một hổ tướng. Trong khi đó, trước đây Tào Tháo từng nhận xét Lữ Bố là người anh dũng vô địch. Trong Tam Quốc, có thể có một số hổ tướng, nhưng chỉ có Lữ Bố là được Tào Tháo nhận định là anh dũng và bất khả chiến bại. Từ câu nói trên, có thể thấy rằng trong mắt Tào Tháo, Triệu Vân mặc dù chính trực, dũng mãnh nhưng xét về khả năng bất khả chiến bại trên chiến trường thì Lữ Bố có phần mạnh hơn. Trên thực tế, với danh xưng chiến thần, rất ít võ tướng trong Tam Quốc có khả năng đơn đả độc đấu với Lữ Bố. Ngoài ra, khi nhắc đến những danh tướng mạnh nhất trong thời Tam Quốc, người đời thường truyền tai nhau câu nói sau: 1 Lữ, 2 Triệu, 3 Điển Vi, 4 Quan, 5 Mã, 6 Trương Phi. Câu nói này được ra đời xét trên phương diện võ nghệ, như vậy rõ ràng Lữ Bố chính là người đứng đầu và vượt trội hơn cả Triệu Vân. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movies, nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và xem được những video mới nhất nhé.